Xin chào các bạn, bình luận viên Hải Thanh Story đã nhiều lần làm về những cây cầu cao nhất thế giới và bây giờ lại phải làm mới bởi vì Trung Quốc đã xây xong một cây cầu mới, phá kỷ lục của cây cầu cũ cũng của Trung Quốc. Để thấy được sự điên rồ của những kỹ sư Trung Quốc, hãy thử so sánh với một vài công trình nổi tiếng trên thế giới. Đó là Millau Viaduct của Pháp, cây cầu cao 343m, từng là biểu tượng của cả châu Âu, nhưng so với cây cầu này, nó vẫn thấp gần một nửa. Đó là Royal George ở Mỹ, cây cầu cao 291m, từng là cây cầu cao nhất thế giới trong gần 80 năm, từ năm 1929 đến đầu thế kỷ 21, nhưng cũng chỉ bằng một nửa. Đó là cây cầu cổng vàng nổi tiếng trong phim Mỹ, trông rất hoành tráng, thường được dàn dựng với những vụ tai nạn hay là những thảm họa thiên nhiên, nhưng cũng chưa bằng một nửa. Đó là cây cầu Bắc Bàn Giang ở Trung Quốc, cao 565m, từng giữ kỷ lục là cây cầu cao nhất thế giới từ năm 2016 đến năm 2025, nhưng vẫn thấp hơn. Và cây cầu chúng ta đang nói đến sở hữu chiều cao so với mặt nước ở phía dưới là 625m, vượt xa tất cả. Cây cầu này cao hơn cả tòa nhà cao nhất Việt Nam, tòa Landmark 81 ở thành phố Hồ Chí Minh, chỉ cao hơn có 461m thôi. Độ cao này khiến cả thế giới phải trầm trồ. Người Trung Quốc xây cầu ở đâu và tại sao tốn nhiều công sức để xây những cây cầu như vậy? Có phải họ xây cầu chỉ để lập những kỷ lục hay còn có mục đích gì sâu xa nữa hay không? Trước hết, hãy cùng xem nơi mà cây cầu này tọa lạc. Bản đồ sẽ đưa ta đến với tỉnh Quý Châu của Trung Quốc. Nếu bạn nhìn vào bản đồ này, tỉnh Quý Châu nằm gọn trong vùng Tây Nam của Trung Quốc. Vùng Tây Nam của Trung Quốc lại là nơi có địa hình giống như một chiếc khăn voan nhăn nhúm. Bạn biết chiếc khăn voan ngày xưa không? Một chiếc khăn chúng ta trải ra và sau đó khiến cho nó nhăn nhúm lại, tức là có rất nhiều những nếp gấp. Địa hình của tỉnh Quý Châu không có đồng bằng, không có bãi bồi, chỉ có núi chồng núi và vực nối vực. Người Trung Quốc xưa từng nói vui rằng ở Quý Châu không có 3 dặm đất bằng phẳng, không có 3 ngày trời nắng và không có 3 đồng tiền ở trong túi. Câu nói này mô tả những đặc điểm của Quý Châu cả về địa lý, cả về thời tiết và cả về kinh tế. Nó rất chân thật. Tỉnh Quý Châu nằm trên cao nguyên Vân Quý. Cao nguyên này có độ cao trung bình khoảng 1.000 tới 1.500m so với mực nước biển. Và nó bị xẻ cắt bởi vô số những hẻm núi sâu hàng trăm mét. Địa hình ở nơi đây chủ yếu là đá vôi. Đây là loại dễ bị nước mưa bào mòn, tạo ra vô số những hang động, những vực sâu, những hẻm sâu. Bởi thế nên đường bộ ở Quý Châu gần như là không thể tồn tại nếu mà không xây cầu. Quý Châu từng là tỉnh nghèo nhất Trung Quốc trong suốt hàng thập kỷ, đơn giản vì ở đây không thể đi lại được. Mỗi một thung lũng sâu giống như một ốc đảo và mỗi một ngọn núi giống như một bức tường thành của tự nhiên. Bạn muốn đi từ làng này sang làng kia, nơi này sang nơi kia, bạn phải băng qua sông, qua núi, đường ngoằn ngoèo như những con rắn, thậm chí là hơn cả những con rắn. Thế nhưng chính địa hình ác mộng đó lại biến Quý Châu trở thành thiên đường của những cây cầu, với điều kiện là Trung Quốc phải biết xây cầu. Từ những năm 1990, Trung Quốc đã bắt đầu chương trình gọi là khai mở miền Tây. Đây là một chiến dịch kinh tế kỹ thuật với quy mô khổng lồ. Và Quý Châu với hàng ngàn con suối, núi trở thành nơi thử thách kỹ năng của các kỹ sư cầu đường Trung Quốc. Ngày nay, nếu bạn mở bản đồ Google lên, zoom vào Quý Châu, bạn sẽ thấy hàng loạt cây cầu treo, cầu vòm, cầu dây văng bắc qua những hẻm núi sâu. Mỗi cây cầu là một nét vẽ táo bạo nối liền những vết gấp của địa hình và thách thức những điều kiện tự nhiên. Con người Trung Quốc đang chinh phục tự nhiên. Nếu bạn muốn làm đường cao tốc ở Quý Châu, bạn buộc phải đào hầm xuyên núi hoặc bắc cầu qua những vực thẳm. Kết quả là người Trung Quốc đã làm được thật. Quý Châu có hơn 2 vạn cây cầu, trong đó có hơn 40 cây cầu lọt top 100 cây cầu cao nhất thế giới. Người Trung Quốc thì luôn hiểu rằng muốn làm giàu thì phải làm cầu, làm đường trước. Và muốn có đường ở Quý Châu, cách duy nhất là làm cầu. Tỉnh này cũng có hơn 20 cây cầu đạt những kỷ lục thế giới. Trong đó, cây cầu Bắc Bàn Giang từng là cây cầu cao nhất thế giới với độ cao 565m, bây giờ đang là cây cầu cao thứ 2 trên thế giới. Một số cây cầu khác có thể kể đến cũng giữ kỷ lục như là cầu Bình Đường là cây cầu trụ tháp cao nhất thế giới, cao 332m. Hay cầu Lục Xung Hà là cây cầu vòm bê tông cao nhất thế giới. Và nay họ có cây cầu cao nhất thế giới tính về tổng chiều cao, đó là Đại Hiệp Cốc Hoa Giang. Đại Hiệp Cốc Hoa Giang chính là đỉnh cao mới của việc xây cầu tại Trung Quốc. Cái tên này nghe rất thú vị bởi vì có Đại Hiệp ở đây. Nghe như thể cây cầu này bước ra từ một bộ phim cổ trang nào đó. Hãy cùng cắt xẻ ngôn từ một chút. Hoa Giang ở đây là tên của con sông chảy qua khu vực. Hiệp Cốc có nghĩa là hẻm núi sâu, còn Đại có nghĩa là lớn, là vĩ đại.
Đại Hiệp Cốc tức là hẻm núi sâu, hẻm núi lớn. Đại Hiệp Cốc Hoa Giang có nghĩa là cây cầu bắc qua hẻm núi lớn trên sông Hoa Giang. Nói ngắn gọn, cây cầu này được đặt tên theo địa danh là hẻm núi Hoa Giang nơi cây cầu bắc qua, và cách gọi Đại Hiệp thì không liên quan gì đến hiệp khách hay là anh hùng võ lâm, mà chỉ mang một nghĩa địa lý, đó là một hẻm núi lớn, sâu và hiểm trở. Cây cầu này bắc qua sông Hoa Giang thuộc tỉnh Quý Châu, nơi địa hình hiểm trở đến mức người ta nói rằng chỉ cần ném một hòn đá xuống thì cũng mất cả hơn chục giây mới chạm mặt nước. Con sông mà cây cầu bắc qua, sông Hoa Giang, chảy giữa cao nguyên Vân Quý, nơi địa hình bị xẻ bởi núi đá vôi. Điều này khiến con sông không hiền hòa như những con sông bình thường, mà nó giống như một vết rạch khổng lồ giữa cao nguyên, sâu đến hàng trăm mét. Những hẻm núi của sông Hoa Giang thường nằm ở độ sâu từ 400 mét cho đến 600 mét. Chiều rộng lòng sông thì chỉ vài chục mét, sông ở đây rất hẹp, rất dốc và nước chảy xiết. Hai bên là những vách đá dựng đứng, nhiều đoạn có độ dốc 60 cho đến 70 độ, tức là gần như là dốc đứng, nhìn từ trên cao giống như một rãnh nứt giữa trời. Cây cầu này được khởi công vào năm 2022 và sau hơn 3 năm thi công, đến ngày 28 tháng 9 năm 2025, nó chính thức được thông xe. Về mặt kỹ thuật, cầu Đại Hiệp Cốc Hoa Giang thuộc loại cầu treo dây văng 2 trụ tháp, nhịp chính dài 1.420m, cũng là nhịp dài và lớn nhất thế giới ở vùng núi non hiểm trở. Để thi công cây cầu này, những kỹ sư Trung Quốc phải đối mặt với hàng loạt những thử thách khó khăn. Đầu tiên là ở độ cao. Vực sâu hơn 600m khiến không thể dùng cần cẩu truyền thống. Họ phải dùng cáp, tời kéo qua hẻm núi dài hơn 1 km để vận chuyển nguyên liệu, từ đó kết hợp với cả drone nữa. Về địa chất, đá vôi ở đây thì rất cứng nhưng lại dễ nứt, buộc phải khoan thăm dò hàng chục lần để chọn vị trí đặt trụ cầu ổn định. Về khí hậu và thời tiết thì nơi đây có sương mù và gió mạnh. Gió trên cao đạt tốc độ tới 90 km/h, buộc cầu phải thiết kế chống rung cộng hưởng, đảm bảo không bị lắc nhịp khi xe chạy hoặc khi gió đổi hướng. Về mặt nhiệt độ thì nhiệt độ cũng chênh lệch cao, giữa đỉnh và đáy vực có thể khác nhau tới 8 độ C, kim loại giãn nở khác nhau, buộc thiết kế phải tính tới sự biến thiên này. Quý Châu cũng là nơi có lượng mưa trung bình 1.300mm mỗi năm, sương mù dày đặc, nên hệ thống thoát nước, chống trượt và chống rỉ phải được tính toán cực kỳ kỹ lưỡng. Về mặt địa chất, khu vực này nằm trên rìa đứt gãy địa chất nên cầu phải có khả năng chịu được dao động động đất nhẹ mà không ảnh hưởng đến kết cấu. Có những giai đoạn các kỹ sư phải thả dây bằng drone bay qua vực, rồi từ đó kéo dần những dây lớn hơn. Khi hai bên bờ được nối những dây cáp đầu tiên, họ gọi đó là nụ hôn thép giữa hai bờ vực. Khoảnh khắc đánh dấu việc hai thế giới đã chạm được vào nhau. Rõ ràng là công trình này khiến thế giới chú ý không chỉ vì độ cao, mà còn vì cách người Trung Quốc xử lý bài toán kỹ thuật trong môi trường gần như là bất khả thi. Đổi lại họ đã tạo ra được một kiệt tác, cây cầu cao nhất thế giới và cũng là cây cầu an toàn nhất thế giới ở độ cao đó. Xây cầu thì tác dụng lớn nhất đương nhiên là nối hai bên bờ rồi. Và trước đây thì người dân hai bên bờ sông Hoa Giang, hai bên cầu muốn qua lại phải đi một đoạn đường ngoằn ngoèo dài khoảng 40 cây số và đi một đoạn này thì mất khoảng 2 tiếng. Và khi cây cầu Đại Hiệp Cốc Hoa Giang khánh thành thì thời gian đi lại chỉ còn vỏn vẹn có 2 phút. Đối với vùng núi, đó là cả một cuộc cách mạng. Vì ở Quý Châu, những học sinh từng phải đi bộ cả tiếng mới đến được trường. Có những xe tải chở nông sản phải vòng cả nửa ngày để đi ra quốc lộ. Giờ thì chỉ cần vài phút là hàng hóa từ những vùng xung quanh có thể theo cao tốc Quý Dương - An Thuận rồi tiếp tục đi sang Quảng Tây - Vân Nam hay ra bờ biển phía đông của Trung Quốc. Đó không chỉ là cây cầu giao thông mà là cây cầu kinh tế và cây cầu cơ hội của Trung Quốc. Từ lúc cầu thông xe, chính quyền Quý Châu dự kiến lượng khách du lịch sẽ tăng thêm khoảng 30% vì du khách muốn check-in giữa mây. Các tuyến cao tốc nối Quý Dương - An Thuận - Hoa Giang giờ được quảng cáo là con đường ngắm mây đẹp nhất Trung Quốc. Những thôn làng hẻo lánh nay sẽ được mở nhà hàng, mở homestay. Cây cầu có thể trở thành một điểm selfie quốc gia. Nếu nhìn từ góc độ địa lý nhân văn, cây cầu Đại Hiệp Cốc Hoa Giang là minh chứng cho cách con người thích nghi với địa hình khắc nghiệt. Nơi từng bị xem là những vùng chết của giao thông, giờ lại trở thành nơi khoe trình độ kỹ thuật của người Trung Quốc. Từ góc nhìn không gian, cây cầu là một đường thẳng nhân tạo cắt ngang địa hình tự nhiên, biểu tượng cho việc con người đã học cách đi xuyên qua núi, vượt xuyên qua trời để kết nối cuộc sống. Cầu Đại Hiệp Cốc Hoa Giang không chỉ là cây cầu cao nhất thế giới, mà còn là một minh chứng cho sự liều lĩnh và sự sáng tạo của những kỹ sư Trung Quốc. Từ một tỉnh nghèo bị chia cắt bởi núi non, Quý Châu giờ đây đã trở thành một bảo tàng sống, trở thành một phòng trưng bày của công nghệ cầu đường thế kỷ 21. Cầu Đại Hiệp Cốc Hoa Giang không chỉ giúp người dân Quý Châu đi xa hơn, mà còn đưa tên tuổi những kỹ sư Trung Quốc lên tận mây xanh theo đúng nghĩa đen.
Dù bạn có yêu hay ghét Trung Quốc thì cũng phải nể cách họ xây những cây cầu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.